Khi mà hồi còn bé ấy, thì tôi rất là thích chơi cái tranh ghép hình và rất là nhiều bạn cũng thích chơi cái trò chơi đấy. Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm tranh ghép hình. Đầu tiên các bạn mở file, vào châm nhé. Các bạn ấn Ctrl G để nhân đôi lớp lên. Sau đó chúng ta vào Style. Đây là tôi đã lấy thanh Style ra rồi. Trong trường hợp mà chưa có Style thì làm sao? Các bạn vào Windows, bấm vào Style. Đó. Sau đó chúng ta bấm vào cái Merge Image. Chúng ta lại quay về lớp layer. Chúng ta double click vào lớp layer này. Chúng ta vào phần texture và chúng ta sẽ chỉnh từng cái ô ghép này cho nó theo đúng ý của chúng ta. Như tôi sẽ chỉnh như thế này thôi. Tại nhiều mảnh quá tụi mình cũng chẳng ghép được. Đây là chỉnh cái độ lõm vào hay là độ lồi ra. Chúng ta để giá trị âm thì nó sẽ lõm vào. Để giá trị dương thì cái miếng ghép của chúng ta sẽ có vẻ bị lồi ra ở các cái đường kẻ. Chúng ta để tạm vừa phải thôi. Ta sẽ to lên một chút nữa. Tôi cho là giá trị là 300 đi. Hơi cắt quá. 290 nhé. Cứ tạm thời chấp nhận giá trị này. Hai 95 đi. Ok. Đó, vậy là chúng ta đã tạo xong một cái bức tranh ghép hình. Chúc các bạn thành công. Chúng ta lưu file nhé.